quân mười tám. Ok cho vào theo. Không đeo khăn quàng, họ và tên Nguyễn Văn Hoàng. Không đem vào trường, đồ ăn sáng ra ăn ngoài đường. Vâng ạ. Ô đi tông Lào, bạn gì ơi ra đây xem nào. Cháy nắng ấy mà. Cháy thì về nhuộm lại đi em. Hoặc bây giờ để chị cắt luôn. Ôi thế thôi, chị để em tự cắt. Đi sang lớp A2 xem thằng kia nhuộm lại chưa. Sang luôn lớp A5, nghe đồn có đứa phá hoại. Nếu vi phạm phải bắt tận tay. Ai dám bật thì mách thầy cô. Mau trốn đi, sao đỏ sắt đen. Cả lớp sơ vin vào ngay. Con Hậu đang đi tuần tra, mau vứt rác trong ngăn bàn, lấy rẻ lau, xóa bảng đề. Bàn 3 giây 4, bên trong bạn nam kia đứng ra đây. Ăn mặc kiểu đối phó lớp mất 2 điểm thi đua. Vứt rác ra trước hành lang, Chu Huyền Trang lớp thầy Khang. Tuổi áo keo trên cặp quần, Nguyễn Ngọc Trâm quá là trừ dùng. 15 điểm. Trực nhật không quét không lau, học xong hết tiết ham chơi. Không chịu gìn giữ chi thấy phá hoại của công. Cuối tháng thi đua hạng C. Thêm 2 xiên gà, bim bim tầm và mì chè em kem chanh bạc hà. Bắt ngay tại trận, giờ ra chơi đi mua quà vặt. Thu luôn toàn bộ, giờ thì hết trôi cai biện hộ. Hôm nay lớp A3, 5 bạn vi phạm nội quy. Không mang dép quai hậu, với cả không có khăn quàng. Ai vi phạm cứ phạt không tha, thà bắt nhầm hơn bỏ sót. Bên dãy kia, có gì đó mờ ám. Hôm qua bố hơi cay, sao đó bắt nhuộm lại đen. Trong khi nó cũng sai, có thằng tóc rõ là dài. Bố nó làm hiệu phó mày ơi, bé cái mồm tai mắt mọi nơi. Sợ cái chi, nếu gặp tao sẽ... Sẽ làm sao? Em sẽ đưa chị đồ ăn, mong chị tha cho bọn em. Gút mút thanh mát ngon lành, em dành riêng cho chị đây. Giờ này vẫn đứng đầy buồn, chuẩn bị vào lớp, nhanh lên. Sau này còn dám trông chị luôn. Đi dép có quai làm chi, dép phải đi cho hẳn hoi. Trong điểm. Lớp không đeo khăn quàng, xé của bạn qua mặt ai. Thiếu trung thực. Mặt này make up xương xương, kẻ mày đánh phân môi son. Đây là trường lớp hay cái sâu diễn thời trang. Thích cái không lên gặp cô. Cương quyết sẽ không chịu thua, không chịu thua, không chịu thua. Vô lý quá không chấp nhận, hãy vượt lên các bạn ơi. Mặc quần bó ông, muôn năm. Quà vặt trong lớp, muôn năm. Cứ để bị ức hiếp, chúng nó nghĩ mình ngu. Cương quyết sẽ không chịu thua, không chịu thua, không chịu thua. Tao đã nhẫn nhịn chung mày, hơi bị lâu mấy thằng kia. Rồi thì quyết chiến, luôn đê. Nhào vô đây chiến, luôn đê. Suốt ngày dọa dẫm dăm ba cái mạch thầy cô. Hơi các anh em nhào vô. Trăng vô quy vì mưa gió không về,
chiến trường anh bước đi. Có nàng hoen đôi mi ngóng theo đường vắng huê, hỏi còn ai cô chi. Anh ơi nhìn gió lên khơi, lòng cô trông vời một người xa cuối trời. Nơi đây phiên gác canh dài e ấp đôi lời mình còn nhớ. Có quên gì đã mòn kia vẫn ghi, ghi một đêm trăng thanh quán bên đường vắng tênh, chỉ còn em với Don't you know, pump it up, you've got to pump it up.
chuyện người không tới, cho hôm nay miên man bồi hồi nhặt lá vàng lấp đi xưa một mối tình. Những chiếc giò xe chưa đầy hoa phượng, em chờ mùa hè của tôi đi đâu? Trường phường ghi em cao là tôi 18, thuở chẳng ai hay thầm lặng mối tình đầu. Tình đầu của tôi là cơn mưa răng răng ngoài cửa lớp, lá hay bay trắng cả giấc mơ là bài thơ còn hoài trong vở giữa giờ chơi. Ngồng yêu đứng làm thơ.
đi khe nê thôi trời sợ tê lênh đêm cho trò trời sợ tê lênh đêm cho trò.